Kính chào quý vị và các bạn đến với kênh Ánh Dương TV, bản tin thời sự mới nhất, căng thẳng mới trên Biển Đông, Trung Quốc điều máy bay ném bom. Thời gian gần đây, Trung Quốc đang và đã có những hoạt động xâm phạm chủ quyền của các nước ở khu vực Đông Nam Á trên Biển Đông. Nhưng mới đây, truyền thông Trung Quốc lại đưa tin về việc Malaysia cho tàu khoan thăm dò ở vùng biển của nước này. Tin này thực hư như thế nào? Cụ thể, trên trang RIT01 của Trung Quốc đưa tin, vào sáng ngày 8 tháng 2, công ty trách nhiệm hữu hạn dầu khí Sabat Shell Malaysia đã thuê tàu khoan West Capella của Anh để khoan thăm dò ở vùng biển giữa bãi biển Guana và rạn Queongtai ở vùng biển phía nam Biển Đông thuộc Trung Quốc, nơi mà Trung Quốc đòi chủ quyền phi lý với đường lưỡi bò 9 đoạn chiếm 90% diện tích Biển Đông. Nhưng ngay sau khi tàu khoan của Anh đến bãi biển Guanan, Trung Quốc đã ngay lập tức phái một số lượng lớn tàu cảnh sát biển đến bao vây, gây sức ép với giàn khoan này. Thuyền trưởng của tàu bị áp lực áp đảo. Ông nói, ban đầu người ta ước tính rằng sẽ có tàu cảnh sát biển, nhưng tôi không dám tưởng tượng điều như vậy. Tờ này cũng nói trên thực tế, đây không phải là lần đầu tiên Trung Quốc phản ứng với các hành vi của Malaysia. Việc khai thác dầu của Malaysia giữa bãi biển Guanan và rạn san hô Queongtai đã làm tổn hại nghiêm trọng đến lợi ích của Trung Quốc. Trang này còn khoe, vào ngày 8 tháng 1, Trung Quốc đã cho ra mắt máy bay ném bom H-6J để triển khai thực tế đầu tiên vào năm 2020. Máy bay ném bom H-6J cũng bay qua một giàn khoan của Malaysia giữa bãi biển Guanan và rạn san hô Queongtai. Kể từ đó, tàu cảnh sát biển của Trung Quốc đã bao vây lấy giàn khoan Malaysia. Máy bay chiến đấu được trang bị tên lửa chống hạm tầm xa Eagle Trick 12. Máy bay chiến đấu có bán kính chiến đấu hơn 3.000 km và hỏa lực chống hạm đã được tăng lên nhiều lần. Động thái của Trung Quốc đã gây áp lực rất lớn cho Malaysia. Vì vậy, Malaysia chỉ mời các tàu giàn khoan của Anh. Mục đích của Malaysia muốn kéo Anh và Hoa Kỳ hỗ trợ họ và hy vọng sẽ đối phó với Trung Quốc. Tìm hiểu một chút về tàu khoan thăm mà Malaysia đưa ra lần này. Tàu có tên là West Capella, là giàn khoan nước siêu sâu thế hệ thứ 6, được Samsung Heavy Industries chế tạo vào năm 2008. Độ sâu tối đa của nó là 10.000 feet, trong khi độ sâu khoan tối đa là khoảng 37.500 feet. Nó thuộc sở hữu của Seadrill, đây là công ty chuyên vận hành và mua lại các giàn khoan ngoài khơi. Nó tham gia vào việc thăm dò và tìm kiếm dầu khí ở nhiều khu vực khác nhau trên thế giới. Khách hàng của nó bao gồm các công ty dầu khí, các công ty dầu khí nhà nước và các tư nhân. Công ty có các tàu khoan như West Auriga, West Vela, West Capella và West Polaris. Có thể nói, vùng biển này lâu nay Malaysia đã và đang tiến hành các hoạt động thăm dò, khai thác dầu khí, nhưng cũng luôn chịu tác động, quấy nhiễu của các tàu chức năng của Trung Quốc. Cả hai bên tưởng như đã tìm được tiếng nói chung khi mà gần đây Malaysia có ít phát biểu chống lại Trung Quốc tại Biển Đông. Nhưng hành động lần này cho chúng ta thấy Malaysia cũng hết chịu nổi sự trắng trợn, bành trướng khi Trung Quốc định thâu tóm vùng biển có nhiều tài nguyên dầu khí của mình. Việc Trung Quốc cố tình gây hấn và biến các vùng biển nằm trong vùng đặc quyền kinh tế của các nước khác thành khu vực vùng biển có tranh chấp, từ đó tìm lý do để sử dụng vũ lực uy hiếp các nước nhỏ và chiếm dần là điều ta thường thấy. Và hành động lần này được truyền thông Trung Quốc đưa tin cũng không có gì bất ngờ. Trang tin trên đã luôn tuyên truyền rằng Malaysia đã thuê giàn khoan của Anh thăm dò trong vùng biển của Trung Quốc và khẳng định việc đó là sai trái. Trung Quốc đã điều nhiều tàu hải cảnh, cảnh sát biển đến khu vực để vây giáp, quấy rối là đúng đắn, thậm chí còn điều cả máy bay ném bom. Có thể đây là dấu hiệu mới cho những căng thẳng trên Biển Đông trong thời gian tiếp theo. Chúng tôi sẽ cập nhật tình hình mới nhất về vụ việc trong các bản tin sau. Bản tin của chúng tôi đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo.